Xin chào mọi người. Hôm nay, mình đã tìm được bộ Lego Skibidi to rất siêu đẹp để lắp và review cho anh em. Nhiều anh em cũng biết đây là Thunder Giúp, mình. Bộ này đẹp và nhiều chi tiết hơn, 115 chi tiết. Phiên bản này có thể ghép 4 nhân vật với nhau kết hợp thành một Titan khổng lồ, tên là gì thì mình chưa biết. Tổng cả sẽ có 8 bộ, 4 nhân vật kết hợp thành một. Nếu có full bộ ta sẽ lắp được thành 2 Titan to chà bá này. Mình thấy Titan này giống Cameraman kết hợp với Chi-man, còn Titan này thì giống cơ lắc man bản nâng cấp, kết hợp với The Zillman và 2 nhân vật khác. Trông đỉnh thật sự anh em ơi! Nếu các bạn muốn mình làm CG 8 nhân vật kết hợp này thì ấn like và comment bên dưới video nhé. Mình sẽ tìm mua đủ lắp cho các bạn xem. Ok. Hôm trước mình cũng đã làm video một trong 8 bộ này rồi, là thanh niên này, Titan Cameraman. Mình đánh giá những bộ này khá ok, kích thước to hơn nên thiết kế phần nhựa chi tiết cũng xịn hơn, gắn vào nhau rất chắc chắn. Đây là một trong 4 bộ kết hợp thành Titan này, mình còn thiếu 3 bộ nữa, haha. Quay lại với chủ đề hôm nay Thunder Zillman. Các bạn xem video nhớ like và đăng ký kênh giúp mình có động lực ra nhiều video hay hơn nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cùng mình mở hộp và lắp luôn nào.
Ok, mình đã lắp xong rồi nè. Anh em thấy thế nào? Mình thấy khá là đẹp. Phần đầu là một cái mũi khoan siêu to trông rất ngầu lòi. Cánh tay cũng được trang bị một mũi khoan nhỏ hơn nè. Còn cánh tay bên này có gắn một cái móc, giống cánh tay của hải tặc vậy. Đặc biệt là trước ngực có gắn một lõi năng lượng to chà bá luôn anh em ơi. Mình đánh giá bộ này khá là đẹp và ngầu anh em ạ. Còn nhận xét của anh em thì sao? Hãy comment cho mình biết nha. Anh em nhớ like và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo nhé. Ok, bye bye 500 anh em.